Xin chào các bạn, hôm nay Điện Máy Trung Sơn xin giới thiệu các bạn model sản phẩm máy thái thịt chín thịt đông lạnh S250 hãng Sunling, hàng chính hãng của Sunling. Model rất được ưa chuộng này, Sunling S250 nhé. Máy đây là máy của nó này. Thì toàn bộ của máy là 100% là hàng inox nhé. Máy rất là sáng đẹp. Đây là cái phần đá mài đi theo máy nhé. Khi các bạn mài thì các bạn có thể tháo cái phần này ra để cắm đá mài vào, nó sẽ mài hai mặt của cái phần lưỡi dao. Đây là phụ kiện đi theo máy này, có một viên đá mài dự phòng và dây gioăng cao su, dây cáp ở bên trong. Rất đầy đủ, máy hoạt động rất là đơn giản. Thì các bạn chỉ việc cắm điện và bật công tắc. Ở phía hông máy nó có cái công tắc bật này. Thì các bạn bật công tắc lên thì máy sẽ hoạt động rất là dễ. Đây là cái núm chỉnh của nó nhá. Các bạn có thể chỉnh ly từ 1 ly đến 12 ly, rất đơn giản. Còn sản phẩm máy thái thịt chín thịt đông lạnh này thì là do Điện Máy Trung Sơn phân phối trên toàn quốc. Các bạn quan tâm đến sản phẩm thì vui lòng liên hệ theo hotline 0989 425 984 hoặc 0949 425 984. Bên mình giao hàng toàn quốc nhé.